sống ở Hà Nội 7 năm nhưng có một sự thật là Mây chưa bao giờ thực sự khám phá Hà Nội một cách trọn vẹn nhất. Nhưng sau hành trình ngày hôm nay thì Mây đã được thấy một Hà Nội đẹp vô cùng, với những món ăn, những cửa hàng nhỏ, gìn giữ nghề truyền thống qua bao đời nhưng mà không phải ai cũng biết. Hà Nội rất đầy và rất đáng yêu nếu như mình len lỏi sâu vào từng ngõ nhỏ. Những con hẻm phía trong này cũng khá là hay này. Đây có rất là nhiều cờ ở trong này, khá là xinh ấy. Và nếu cả nhà mình dự định đi du lịch Hà Nội thì nhớ đón xem đến hết clip ngày hôm nay của Mây nha. Và đừng quên cho Mây cũng như là Trip đi thêm động lực bằng cách nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo ở ngay bên cạnh. Xin chào buổi sáng mọi người. Mây quyết định thực hiện số trip đi ngày hôm nay để làm một cái điều Mây chưa bao giờ làm cả. Đó là Mây đã ở Hà Nội 7 năm rồi nhưng mà chưa bao giờ có thể khám phá Hà Nội một cách trọn vẹn nhất. Và đúng kiểu như là du khách đến với Hà Nội, khách du lịch đến với Hà Nội và khám phá Hà Nội. Thì ngày hôm nay Mây sẽ vào vai một khách du lịch và sẽ dẫn mọi người đi một vòng quanh phố cổ để làm những điều chưa bao giờ làm, khám phá những nơi chưa bao giờ đến và có những cái trải nghiệm thực sự là rất là hay. Thiên về văn hóa cổ truyền của Việt Nam mình mà Mây cũng chỉ nghe nói trên mạng thôi chứ cũng chưa bao giờ thấy ở ngoài đời, cụ thể là thấy ở Hà Nội ấy mọi người. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đi bằng ô tô, và nếu mà ô tô dạo ở Hà Nội thì phải là một chiếc xe nào đó nó thật sự nhỏ gọn mọi người ạ. Và mọi người có nhìn thấy chiếc xe gì ngay bên cạnh Mây không? Đây chính là VinFast VF3. Chiếc xe này thì quá là nổi tiếng từ thời điểm mà nó mới ra mắt rồi. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì Mây mới có cơ hội trải nghiệm thực sự cầm lái nó và trải nghiệm sâu về nó một ngày vòng quanh Hà Nội. Đây, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lên xe và đi thôi, kẻo muộn mọi người nhé. Bởi vì ở đây đúng là giờ cao điểm ấy. Bây giờ là 7 giờ 30 sáng. Lên xe thôi. Trước hết khi lên xe thì Mây sẽ làm quen chiếc xe một chút xíu. Bởi vì là xe chưa bao giờ lái thì chúng ta sẽ phải có thời gian làm quen thì mới có thể là quen với cái nội thất của xe và quen với cái cảm giác của xe. Lát nữa chúng ta đi cũng cần một chút thời gian để làm quen nữa. Để Mây xem nào. Ở đây thì cần số chúng ta sẽ ở phía sau này. Đây là cần số này. Ở đây thì xe là Mây mượn của một người anh, cho nên là anh sẽ độ một vài thứ trên xe rồi. Ví dụ như ở đây có sạc không dây này, sẽ có thêm cổng sạc, cái này là độ thêm nha mọi người nhá. Ở đây thì cũng có cái bệ tì tay này là người anh cũng độ thêm mọi người nha. Bởi vì là cũng khá là tiện, để thế này là cầm vô lăng thế này đỡ mỏi tay hơn rất là nhiều. Để Mây xem cái màn hình này nha. Ở đây thì chúng ta đang không, Mây nghe bảo là cái này mà muốn kết nối với Apple CarPlay thì sẽ phải mang xe đến đại lý, chúng ta có thể là cập nhật phiên bản mới của xe mới kết nối Apple CarPlay được. Còn ở đây thì Mây đang thấy là chỉ hiển thị thông số của xe thôi này. Ngoài ra thì còn có thể kết nối Bluetooth để phát nhạc từ điện thoại mọi người nha. Mây sẽ thử kết nối xem nó có nhạy không nhá. Còn Apple CarPlay thì chúng ta sẽ xem ở đây, bởi vì là người anh cũng độ thêm một cái màn hình ở đây này. Thì xem trước ở đây nào. Xe này thì anh đi được gần 30.000 km rồi mọi người ạ. Bluetooth nào. Ok, khá là nhạy chứ. Ở đây có các chế độ lái xe là chế độ Eco và chế độ Normal này. Nhưng mà Mây nghĩ thì hai cái này cũng không khác gì nhau lắm. Còn phía dưới này là chế độ di chuyển chậm này. Khi chúng ta bật lên thì chúng ta nhả phanh, xe vẫn sẽ chạy từ từ về phía trước. Còn khi mà tắt đi thì nhả phanh ra là xe sẽ không tiếp tục chạy về phía trước mọi người nha. Hay chúng ta sẽ bật lên để xe có cái đà đi tiếp này. Chế độ kéo, ok. Chúng ta sẽ để nguyên nha. Ok, bây giờ lên đường thôi, kẻo muộn. Ngày hôm nay Mây chọn VF3 bởi vì là Mây cảm thấy đây là một chiếc xe rất là thích hợp để chúng ta có thể là đi dạo Hà Nội trong vòng một ngày. Nó nhỏ gọn, nó linh hoạt này, để có thể là luồn lách ở phố và cũng như là dễ gửi xe nữa. Bởi vì là như mọi người cũng đã biết rồi thì ở nội thành Hà Nội rất là ít chỗ có thể là để xe một cách rất thoải mái mọi người. Cho nên đi VF3 là hợp lý rồi. Buổi sáng ngày hôm nay thì Mây sẽ dẫn mọi người, trước tiên là sẽ dẫn mọi người đi ăn sáng đã. Thường thì mọi người sẽ đi ăn sáng ở một số quán phở quen thuộc ở trên phố ấy, những cái quán phở nổi tiếng ấy. Nhưng mà ngày hôm nay Mây sẽ dẫn mọi người đi ăn ở một quán phở ngay gần nhà Mây luôn. Đấy, sắp đến rồi, Mây sẽ gửi xe và chúng ta sẽ vào ăn nha. Mây cảm thấy nó còn ngon hơn mấy quán phở Mây đã từng ăn ở trên phố ấy.
Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi kiểm chứng nhé. Và sau khi gửi xe đi bộ khoảng 200m thì Mây cũng đã đến cái quán phở quen thuộc gần nhà rồi. Ở đây là quán phở bò Quân Hà ở 368 Đội Cấn mọi người nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào phía trong xem là quán phở này có ngon như là lời Mây giới thiệu với mọi người không nha. Em chào anh, cho em một phở bắp ạ. Bắp chín. Cho em ít bánh phở anh nhé. Vâng, ít bánh ạ. Cảm ơn. Bây giờ thì còn đang hơi sớm một chút xíu nên khá là vắng người. Chúng ta sẽ ngồi ngay đây luôn. Bên trong rất là sạch sẽ. Ngày hôm nay để xem ở trong này có nhiều thịt không mọi người nhá. Bình thường Mây ăn rất là nhiều luôn. Mây gọi một bát bắp chín ở trong này này. Đồ ăn ở thịt ở đây được một cái Mây cảm nhận rất là tươi. Bây giờ sẽ thử lại xem sao. Và bây giờ xin mời mọi người ăn sáng cùng với Mây nhá. Trộn đều mọi thứ lên này. Lâu rồi Mây mới ăn phở mọi người ạ. Bởi vì là lâu rồi Mây cũng không ở Hà Nội. Mà thực ra là chỗ khác cũng có phở thôi, nhưng mà vẫn muốn về Hà Nội ăn phở cho chuẩn là vị. Ôi mọi người có thể nhìn thấy cái miếng thịt ở đây này. Mỏng nhưng mà ngon nha. Dày quá cũng không ngon đâu. Quẩy ở đây sẽ là quẩy mềm mọi người ạ. Nhiều hàng quán sẽ là quẩy giòn ấy, nhưng mà đây là quẩy mềm, nhưng mà vẫn rất là ngon nha. Ngon quá. Và ok, chúng ta vừa ăn sáng xong và tổng thiệt hại ngày hôm nay của Mây và anh quay phim đó chính là 165.000. Một bát phở bắp chín của chúng ta là 70.000 mọi người ạ. Nhưng mà rất là xứng đáng nha. Nếu mà có cơ hội đến Hà Nội thì mọi người cứ đến cái quán phở ở đây. Mây đảm bảo là mọi người sẽ không thất vọng đâu. Nó ngon mà cái thịt nó tươi lắm luôn ạ. Và tiếp theo thì Mây rất là muốn làm một cái điều mà Mây chưa làm bao giờ. Mặc dù Mây đã ở Hà Nội khoảng bao nhiêu năm rồi ta? Gần 7 năm rồi mọi người ạ, nhưng mà chưa làm bao giờ cả. Đó chính là đi cà phê đường tàu. Cái hoạt động này rất là nổi tiếng đối với khách du lịch quốc tế. Nhưng mà Mây cũng dám cá là nhiều người ở Hà Nội cũng chưa trải nghiệm hoạt động này đâu. Hiện tại thì Mây đang lái xe trên đường Lê Duẩn rồi. Ở ngay bên cạnh Mây đây chính là ga Hà Nội. Đấy, rất là nổi tiếng từ xa xưa. Nếu chúng ta đi tàu đến Hải Phòng thì chúng ta cũng sẽ bắt ga từ ga tàu này, hoặc là đi đâu thì cũng đi từ cái ga tàu ở bên này này. Sắp đến quán cà phê rồi, chúng ta phải tìm chỗ gửi xe một xíu. Nãy giờ đi nói chung là VF3 cũng chưa có một cái vấn đề gì cả, luồn lách rất là dễ luôn. Cái thời điểm Mây đang lái xe đây là đúng vào giờ cao điểm mọi người đi làm vào buổi sáng ấy. Vì hiện tại đang là 8 giờ 03 phút, cho nên đường trên phố thì rất là đông luôn. Nhưng mà may mắn là lái VF3 vẫn rất là vô tư. Mây vừa tìm được ở chỗ gửi xe khá là gần với cái quán cà phê mà chúng ta chuẩn bị đi mọi người ạ. Ở đây là ở ngay bên cạnh rạp xiếc Trung ương thôi. Lát nữa Mây sẽ chỉ chỗ cho mọi người sau nha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xuống xe và đi cà phê nha. Ok, chúng ta đi cà phê thôi. Lần đầu tiên làm chuyện này mọi người, lần đầu tiên đi cà phê đường tàu luôn á. Đây, cái chỗ đỗ xe này thì ngay cái một bên cổng vào rạp xiếc Trung ương luôn. Chúng ta sẽ ra ngoài này để mọi người có thể xem chỗ đỗ xe, để hôm sau mọi người có dịp đến đây thì tiện đỗ xe ở đây nha. Giá vé gửi xe sẽ là 50.000 đồng mọi người nhé, là gửi ban ngày, còn gửi qua đêm thì Mây chưa rõ. Ở ngay đằng kia là rạp xiếc Trung ương và Mây đã gửi xe ngay phía bên phải này nhá. Đây, còn quán cà phê là chúng ta sẽ đi thẳng theo đường này.
Như vậy là sau 2 tiếng chờ đợi, Mây cũng đã lần đầu tiên nhìn thấy tàu chạy qua đường ray ở đây, và mình ngồi một bên cạnh, mọi người cảm giác thì cũng không sợ đâu ấy, nhưng mà rất là thú vị. Nếu mà có cơ hội thì mọi người trải nghiệm ở cà phê đường tàu mọi người nhá. Ở bên phải đây cũng rất là nhiều du khách, chủ yếu Mây đang nhìn thấy bên này là có du khách đến từ Ấn Độ. Đó, ở bên này thì nhiều quán cà phê hơn, còn cái chỗ Mây ngồi ở đằng kia lúc nãy thì vắng thưa quán hơn. Còn ở bên này thì cả hai bên san sát nhau. Ok, bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua địa điểm tiếp theo, cũng có một cái hoạt động rất là thú vị mà ít người đến Hà Nội biết lắm mọi người ạ. Đây Mây mới biết ngày hôm qua thôi. Còn là trải nghiệm gì thì bây giờ mọi người chờ đón nhé. Mây vừa mua được một bó hoa rất là xinh, rất là ít khi Mây lên phố mà đi mua hoa ấy mọi người. Nói chung là ngày hôm nay cũng dạo quanh Hà Nội thì mua một ít hoa để chụp ảnh thơ xinh một chút xíu. Nếu ai mà muốn mua nhiều hoa hơn, muốn mua hoa rẻ, hoa đẹp hơn thì khi mọi người đến Hà Nội du lịch thì có thể đi chợ hoa Quảng Bá ở ngoài Hồ Tây ấy mọi người. Ở chợ thì sẽ đông vui nhất vào khoảng tầm từ 12 giờ đêm. Đó có rất là nhiều hoa, rất là đông vui, rất là nhộn nhịp và giá cũng khá là ok. Thế nếu ai thức được vào buổi đêm thì mọi người nên trải nghiệm và đi chợ hoa một lần. Còn bây giờ thì Mây đang lái xe đến số 6 Hàng Quạt, và ở đây thì có một ông lão. Ông làm một cái nghề mà từ rất là lâu đời rồi, truyền đi truyền lại từ những cái đời trước đến tận bây giờ luôn á mọi người. Nhưng mà không phải ai cũng biết cái địa điểm này và không biết cái trải nghiệm này nha. Bây giờ Mây sẽ dẫn mọi người đi. Hiện tại thì ở ngoài trời đang hơi mưa râm một chút xíu, cũng vào mùa mưa ở miền Bắc đấy mọi người. Vào những cái mùa mà cuối tháng 6, tháng 7 này và tháng 8, tháng 9 đó là mùa mưa, thậm chí là mùa bão của miền Bắc, nên vào cái thời điểm này mưa thì cũng là điều bình thường thôi. Nhưng may ngày hôm nay chúng ta đi ô tô chứ đi xe máy là không trải nghiệm được như thế này đâu ấy. Hay lên số 6 Hàng Quạt này thì tìm chỗ gửi xe hơi khó một chút xíu. Mây tìm được chỗ nào gần thì Mây sẽ chỉ cho mọi người nha. Sau khi trải nghiệm ở đấy rồi, chúng ta cũng sẽ ăn một cái món đặc trưng của Hà Nội ngay cạnh cái địa điểm mà chúng ta trải nghiệm luôn. Trộm vía là ngày hôm nay thời tiết rất là mát mẻ rồi nha. Còn bình thường thì thời tiết Hà Nội mùa này nóng lắm ấy. Chỉ cần trời nắng lên thôi là hầm hập không thể chịu nổi. Đó là lý do cản trở Mây đi khám phá Hà Nội á. Chưa bao giờ đi như thế này luôn. Mục đích lớn nhất của Mây khi đến đây là để gặp một người chú khá là nổi tiếng làm nghề khắc dấu gỗ. Mây không biết rõ tên nhưng mà chú được rất nhiều người biết đến. Chú thường ngồi ở đây này và khắc con dấu cho khách hàng. Nghề khắc dấu gỗ cũng có từ rất là lâu đời ở Đông Anh, được truyền từ thời nhà Nguyễn, với những người thợ lành nghề thường xuyên được gọi vào lăng tẩm để điêu khắc gỗ. Sau này thì các cô chú anh chị mới chuyển lên phố làm khắc dấu gỗ phục vụ cho khách du lịch. Vì không gặp được chú nên Mây đành đi qua một trong 3 cửa hàng bất kỳ, gặp được một anh cũng khắc dấu gỗ, nhưng mà hơi tiếc là anh chỉ khắc tên lên dấu có sẵn thôi, chứ không có khắc được một hình mình tùy chọn á. Nhưng mà Mây nghe bảo là người chủ kia thì có khắc được hình tùy chọn nha. Thế nên là nếu cả nhà mình có lên phố may mắn gặp được chú ở cửa hàng bên phải ngoài cùng thì có thể chọn hình rồi bảo chú khắc cho nha. Nhưng mà không sao, đây vẫn là trải nghiệm rất là tuyệt vời với Mây á. Bởi vì là cuối cùng thì Mây cũng đã có một chiếc dấu gỗ khá là đáng yêu. Chi phí để khắc một cái dấu như thế này là 70.000 cả nhà mình nha. Đây rồi, đây là quán bún chả ở 74 Hàng Quạt, rất là nổi tiếng mọi người nha. Ở đây thì mọi người bán hàng ở trong một cái giống như cái hẻm ở trong này. Chúng ta sẽ đi vào bên trong nhá. Mây chưa ăn ở đây bao giờ, lần đầu tiên luôn á. Dạ, chào mọi người. Dạ. Cô ơi, con hỏi là ở đây mình bán được bao lâu rồi cô? Ở đây cô bán năm nay là 32 năm rồi. Ở đây là 32 năm rồi mọi người nhá. Là từ lúc bắt đầu là bán ở đây luôn là 32 năm rồi. Bán từ đây. Rất là nổi tiếng, mọi người có thể nhìn này. Đây, bún chả là xếp dài dằng dặc từ đằng này qua đằng kia luôn, và mọi người là phải làm sẵn như thế này bởi vì là tí khách đông đúng không cô? Đúng rồi, không kịp ý. Không kịp, lát là không kịp, bây giờ là còn sớm nha, Mây đến sớm. Còn lát là đông khách quá là không kịp, là phải làm trước như thế này.
Bởi vì khách vào dồn dập mà cháu. Ở đây thì mình có những cái suất bún chả nào bao nhiêu tiền cô? Ở đây cô bán là đồng giá là cái 50.000 một suất. Đấy, ai ăn nhiều thì gọi thêm, còn cứ khách nào vào 50.000. Ở đây là cô bán đồng giá 50.000 mọi người nha. Ai ăn nhiều thì có thể là gọi thêm. Vậy cô cho con một suất trước đi, một suất 50.000 trước cô nhé. Ok. Dạ, cảm ơn. Ôi, trộm vía là nắng đã lên ở đây sau rồi mọi người này. Ui, nó xinh quá. Ôi, nắng đã lên rồi. Trong này là chỗ để nướng bún chả này, xong rồi đưa ra ngoài kia để các cô bày bài trí sắp xếp vào bát dĩa này. Thơm quá. Ở đây là nem chả. Và chúng ta sẽ ăn ở trong này. Đây là một cái hẹp rất là xinh luôn. Đi vào trong này thì ở đây là một cái ngôi nhà kiểu rất là cổ, kiểu có kiến trúc ở thời xưa ấy. Mọi người bàn ghế cũng chắc từ lâu lắm rồi này. Đây, chúng ta sẽ ngồi ăn ở đây. Lần đầu tiên ngồi ăn ở trong không gian như thế này. Ở đây là mọi người đã để sẵn rất là nhiều kiểu ớt rồi lại tỏi ở đây, đầy ú ụ luôn. Nhìn đẹp chưa? Bây giờ chỉ có ngồi đợi món thôi. Đây, cái bức mảnh này cũng chắc từ lâu rồi này. Con xin, nhiều quá nhiều rau, rất là nhanh, các cô làm sẵn rồi. Khá là nhiều thịt á. Có cả thịt nướng này, xong có cả viên này. Đấy, đây là chả lẫn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thưởng thức nha. Thì mọi người có thấy một điều là hôm nay chúng ta đi Hà Nội toàn gặp những người dễ thương thôi ý. Mọi người nói chuyện rất là vui vẻ luôn. Có thể xin hội. Vào đây này, trong ít rau vào này. Cũng lâu lắm rồi mà không ăn bún chả. Mày rất là thích ăn bún chả với tía tô, cảm giác nó hợp với mọi người. Lấy cái này hứng lên. Đậm đà nha, ngon nha. Không bị mặn đâu. Mày cho lượng giấm vào cũng vừa đủ nên là cho chua mặn mặn vừa vị. Cái thịt này thơm lắm. Chị gửi em 2 cốc sấu nhé. Dạ em cảm ơn. Cái thịt này thơm nha, viên rất là thơm nha. Làm một ít nước sấu nào. Hương vị Hà Nội. Ngon. Rất là recommend mọi người đến đây ăn nha. Mới thử miếng đầu đã thấy ok rồi á. Cái bánh thịt ở đây kiểu mọi người làm mỏng mỏng ấy, nó cũng không bị cháy ấy, khá là ngon. Vừa lắm. Hiện tại là 11 giờ 47 thì cũng không quá đông lắm. Cho nên nếu mọi người mà dự định để đây ăn ấy thì mọi người đi tầm cái tầm này là vừa này, tầm từ 11 giờ đến 12 giờ nằm trong khoảng đấy. Còn từ 12 giờ là sẽ bắt đầu đông mọi người nha. Và chắc chắn là trong tuần thì sẽ vắng hơn cuối tuần rồi. Cuối tuần thì lúc nào cũng rất là đông. Ngày hôm nay thì May đi hôm nay hình như thứ 5 thì phải. Đó, cho nên khá là vắng. Không được buổi này đông lắm. Bây giờ thì May sẽ dẫn mọi người từ bên này, chúng ta sẽ đi một vòng Hồ Gươm, rồi sau đó sẽ qua nhà thờ lớn để đi dạo cái phố quanh nhà thờ lớn một chút xíu mọi người nha. Bởi vì là May đã thường xuyên lên nhà thờ lớn rồi và thấy những cái phố xung quanh đấy rất là sầm uất, rất là nhiều hàng quán đồ lưu niệm xinh xắn lắm. Với lại là có nhiều khách du lịch ấy. May tò mò để có gì mà người ta đến đấy nhiều thế ngoài nhà thờ lớn. Thì bây giờ sẽ dẫn mọi người sang đó, chúng ta cùng nhau khám phá nha. Ôi, thực sự là rất là hiếm khi May cầm ô tô mà đi dạo trên phố như thế này. Bởi vì là riêng cái việc gửi xe thôi nhá, đã mất của chúng ta khá là nhiều thời gian để có thể là tìm chỗ đỗ xe rồi. Nhưng mà cũng may mắn là ở cái nhà thờ lớn đấy sẽ có một cái chỗ đỗ xe của ủy ban phường. Đấy, người ta kẻ vạch ở ngay bên đường ấy, có thể là đỗ xe theo giờ ấy, sẽ thu theo giờ luôn. Thì chúng ta sẽ lên đấy đỗ xe ở đấy và đi bộ nha. Đi trong phố như thế này mà xe mà to một tí là cũng hơi đau đầu phết đấy. Bởi vì là thực sự là đông người lắm á mọi người. Không phải là ngày cuối tuần hay là giờ cao điểm thì cũng rất là nhiều xe đi qua đi lại lộn xộn. Rất là may là ngày hôm nay chúng ta đi với F3 chứ không phải là một chiếc xe nào đó quá là to, quá là cồng kềnh. Cho nên là luồn lách cũng khá là dễ. May cũng đỡ căng thẳng đầu óc hơn rất là nhiều. Luôn trong cái tình trạng đầu óc thoải mái mọi người.
Thực sự là chiếc xe này sinh ra để dành cho đi trong phố. Quá là nhanh nhẹn. Kiểu mình nghĩ là đi trong phố chúng ta chỉ cần một chiếc xe đủ nhỏ gọn này, xinh xinh nhỏ nhỏ xinh xinh thế này thôi, cũng không cần một chiếc xe có nhiều mã lực quá là khỏe, bởi vì là đi phố thì cứ đi chill chill nhẹ nhàng, vì là đi nhanh thì cũng thực ra là cũng không thể đi được ấy, nên Vespa khá là hợp lý. Những cái con đường ở đây quá là đông xe mọi người ơi. Đường bé tí mà ở ngay bên phải đây của chúng ta đây là xe đỗ này, chỉ có 2 làn thôi ạ, một làn trái một làn phải, ở bên này thì xe đỗ. Thế là một cái làn như thế này mà cả 3 xe dàn hàng ngang thế này luôn, cho nên là lách là mỏi hết cả tay thôi. Mỏi tay chứ may là không mỏi đầu mọi người ạ. Chứ vừa lách vừa nghĩ mà đi sáng giờ là cũng hơi mệt đấy. May nghĩ là bác nào mà muốn mua một cái xe chỉ để phục vụ đi làm thôi nhá, đi trong phố rồi nhá, hoặc là các chị mà muốn, các chị các bạn gái ấy, mà muốn mua xe đi chợ đi loanh quanh đi chơi trong phố thì Vespa rất là hợp lý nha. Mọi người có thể cân nhắc cái lựa chọn này. Bây giờ thì cũng sắp đến nhà thờ lớn rồi, mình sẽ tìm chỗ đỗ xe mọi người nha. Đây. Cái xe này nó tiện thêm một cái nữa, đó chính là quay đầu trong phố khá là dễ nhá. Có rất là nhiều đoạn mà chúng ta cần quay đầu ấy, thì cái chiều dài của chiếc xe này nó rất là vừa phải, nó không quá dài, không mất nhiều thời gian của chúng ta ấy. Những cái phố như thế này chỉ cần một cú quay đầu là ok thôi. Đấy, mày quay đầu một phát là xong, không cần đến đỏ thứ hai, một đỏ duy nhất. Sau khi ăn trưa xong thì Mây quyết định là mình sẽ dạo cạnh cái con phố ở bên cạnh nhà thờ lớn Hà Nội, bởi vì là bình thường Mây đi qua đây Mây thấy rất là đông khách du lịch, nhưng mà Mây không hiểu tại sao ở đây lại đông đến như thế. Thì bây giờ chúng ta sẽ dạo một vòng xem là có những gì mọi người nhá. Đúng như một du khách thực thụ luôn, chưa bao giờ làm điều này, bây giờ Mây sẽ làm. Ở bên này thì mọi người có bán quán gốc đa này, có bán bánh tôm này, cũng là một đặc sản khá là nổi tiếng ở Hà Nội. Còn ở phía bên tay phải ở bên này thì là những cái hàng quán lưu niệm, nhiều hàng quán lưu niệm lắm. Chắc là đền chùa mày cũng không rõ lắm. Chùa Lý Triều Quốc Sư, di tích lịch sử văn hóa đã xếp hạng rồi mọi người ạ, cấm vi phạm ở đây. Đây là cái biển ghi chùa Lý Triều Quốc Sư. Ở đây có những cái quán cà phê ban công ở trên cao ấy, những cái ngôi nhà cổ từ thời xưa, và người ta làm cái ban công ở tầng 2, tầng 3 để làm quán cà phê nhìn xuống phố rất là đẹp. Lát nữa thì Mây sẽ tìm một cái quán cà phê tương tự như thế để chúng ta có thể là lên ngồi cà phê và ngắm phố nha. Những cái con hẻm phía trong này cũng khá là hay này. Đấy, có rất là nhiều cờ ở trong này, khá là xinh ấy. Ok, nhưng mà chúng ta vẫn sẽ đi tiếp đường này, có gì sẽ vòng vào sau. Ở ngay phía đối diện con đường Mây đang đứng cũng là con đường Lý Quốc Sư luôn, thì là phở 10 Lý Quốc Sư, là một cái quán phở rất là nổi tiếng mọi người nha. Và mọi người nhìn đi này, du khách xếp hàng này, trời ơi đông lắm luôn ý, xếp hàng từ phía trong, đấy, xếp dài tận tít đằng kia luôn á. Đang dạo trên phố thì Mây nhìn thấy những cái hàng quán, mà đặc biệt là cái hàng quán này rất là thu hút Mây. Có đồ lưu niệm rất là xinh luôn, giống như mấy cái lúc nãy Mây vừa xem ở bên ngoài á mọi người. Thì Mây có nhờ bạn đây giới thiệu qua về cái chỗ này, vì Mây thấy hình thiết kế quá là đẹp ý. Thì không biết là những cái hình này mọi người tự thiết kế hay là sao? Dạ vâng, đúng rồi, những hình đây đều được anh chủ của em, anh ấy là họa sĩ, anh ấy vẽ hết ra. Ồ, ở đây có rất là nhiều đồ rất là đẹp mọi người nhá. Không chỉ có postcard này, có cả mũ này. Khi mọi người dạo trên phố cổ thì mọi người có thể ghé qua đây nha. Đây là tiệm gói ghém mọi người nhá, tên cũng rất là hay luôn. Đi dạo phố này Mây cũng có thấy mấy cái hàng cà phê rất là sáng tạo luôn đó mọi người. Nhìn qua rất là bắt mắt nha. Trước đây Mây có nghĩ là Mây đã từng đi những cái cổ trấn ở bên Trung Quốc ấy, thì bên đó người ta làm những cái hình cà phê, dùng cái hộp cà phê, nói chung là rất là sáng tạo, rất là đẹp, nhìn vào là muốn mua ngay. Và ở Việt Nam bây giờ Mây mới lên phố đây được nhìn ngắm là
Hóa ra Việt Nam mình cũng đã làm những cái bao bì cà phê đẹp và sáng tạo như thế này rồi. Ví dụ như ở đây nhá, từng cái hộp cà phê này là từng cái chiếc nón ở Việt Nam. Và nếu Mây không nhầm thì mở hộp ra, đổ nước vào là có thể uống được luôn. Làm cái cốc hình cốc như thế này và có cái nón đội ở trên. Đây giống như thế này này, Mây đang mượn một xíu. Rất là đáng yêu như thế này này. Lần đầu tiên Mây đi cà phê ở những nơi cổ kính như thế này. Còn những cái góc rất là xinh luôn. Đây, chúng ta sẽ đi vào đây. Mây sẽ ngồi ở cạnh cửa sổ mọi người nhé. Ở ngoài kia thì có một cái ban công nữa, lát chúng ta sẽ ra ngoài kia. Nhưng mà cứ ngồi ở đây trước đã. Mây đến quán cà phê này ngồi là để đợi một người anh, mọi người ạ. Lát nữa thì người anh ấy mới đến cơ. Nhưng mà bây giờ thì trong lúc chờ Mây sẽ bóc cái cà phê. Lúc nãy chúng ta vừa mua xong nha. Rất là xinh, chúng ta có màu tím và một màu xanh như thế này. Bóc màu xanh trước đi. Như Blind Box ấy mọi người. Rất là đáng yêu. Nhìn là muốn mua ngay luôn mà cũng dễ mua ấy. Làm những cái này sáng tạo thực sự. Hút khách. Đây. Và tím, màu tím là ôi chả có chữ gì cả, là một chữ sốt muối. Tại sao bên này là chữ Hà Giang, bên này lại là không có địa phận nào? Mày nghĩ đây là một tỉnh nào đấy chứ, nhưng mà không. Nhưng mà cái này xinh hơn, mới thích cái này hơn. Ok, trong này cũng là cà phê gì đấy, cà phê muối. Về nhà Mây sẽ thử sau. Còn bây giờ thì không có cốc để uống mọi người ạ. Hello anh. Ôi, xin chào Mây. Chờ anh lâu chưa ạ? Anh cũng thực ra là cũng mới thôi. Mà sáng giờ em đi dạo phố Hà Nội được nhiều phết. Mua được một món quà tặng anh. Đâu? Đó là... anh xin. Lúc em có bóc em xem qua rồi, em chưa làm gì đâu. Trong đây là gì đó? Cà phê. Cà phê hả? Anh có thể mở ra để xem. Cà phê xong nó sẽ đựng cà phê ở trong này, xong anh đổ ra cốc uống. Thì cái này có thể làm móc khóa luôn. Của em màu xanh, của em màu tím tím, nữ tính hơn. Ok, anh xin nhá. À quên, giới thiệu với mọi người, đây là anh Minh, là chủ chiếc xe mà cả sáng nay Mây đã cầm để đi dạo phố. Thực ra là cũng mượn xe của anh Minh để trải nghiệm thôi, chứ cũng không phải là xe của Mây mọi người nha. Thế cả sáng nay đi được nhiều chưa? Em thấy xe thế nào nữa? Sáng nay em đi được nhiều nhất là đi trong phố đông người ấy, bởi vì là cái giờ em ra khỏi nhà là tầm 8 giờ kém. Là cái thời điểm đấy là thời điểm mọi người đi làm rất là đông, giờ cao điểm ấy. Thì em thấy thích nhất ở cái chiếc xe này đó là nó rất là nhỏ gọn. Kiểu mình lách trong phố rất là dễ này, vượt xe cũng rất là dễ này. Mà mình cũng không cần một cái chiếc xe nó quá mạnh ấy. Bởi vì là cái xe VF3 này thì em thấy là đi đô thị, đi làm, đi chơi ở trong loanh quanh trong phố là hợp lý nhất rồi. Đi vận hành nó vào thời điểm đấy đúng là sinh ra nhà nó rồi. Đúng là sinh ra là dành cho nó rồi anh ạ. Quá hợp lý luôn. Chiều nay Mây cũng hứa hẹn đưa anh Minh đi chơi. Thì em sẽ đưa anh đi mua một cái loại giấy, đi xem một cái loại giấy truyền thống của Việt Nam mình. Truyền thống của Việt Nam đúng nha, từ xưa luôn ấy. Anh có nghĩ ra đấy là loại giấy gì không? Thì hiện tại thật sự là không nghĩ ra được. Phải đi đúng không? Ok, trong cái thời gian mà mình đi dạo ấy, thì chắc là cũng nhờ anh Minh chia sẻ thêm về cái chiếc xe VF3. Bởi vì là Mây thì cũng trải nghiệm ít thôi, còn anh Minh mới là người trải nghiệm rất là lâu rồi. Thì anh mua xe được bao lâu rồi anh nhỉ? Anh mua xe thì chắc khoảng tầm được 2 năm rồi. 2 năm rồi á? Tức là anh thuộc vào những người đầu tiên, tiên phong sở hữu à? Tầm đấy. Tầm đấy à? 2 năm rồi, chắc chắn anh hiểu rất là rõ rồi. Đấy, thế nên là chiều nay anh Minh sẽ chia sẻ những ai xem kênh của Tripd mà có nhu cầu mua VinFast VF3 trong thời gian sắp tới thì sẽ có thêm những góc nhìn mới để mọi người quyết định là nên mua VF3 hay không. Ok, chúng ta đi nhá. Ok anh. Uống cà phê sau nhá. Ok anh ạ. Vâng. Bây giờ chúng ta sẽ lên xe để đi dạo. Rồi, đầu tiên là xe an toàn đã nhá. Trộm vía nhỉ, hôm nay thời tiết Hà Nội cũng khá là mát mẻ, không sáng thì có mưa một xíu. Bây giờ thì đỡ rồi. Ok. Em nghĩ là bây giờ chúng ta sẽ đi mua giấy, xem giấy đi. Rồi sau đó là chiều mà nếu mà có hoàng hôn thì đi săn hoàng hôn nhá. Ok. Mùa này hoàng hôn Hà Nội siêu đẹp. Rồi, vậy mình xuất phát nhá. Thời tiết quá là trộm vía mọi người ạ. Sáng nay mưa hả? Sáng nay hơi mưa to ấy. Sáng nay em có đi cà phê đường tàu thì mưa rất là to. Nhưng mà may quá, chiều nay trời đã đẹp rồi.
Hy vọng là lát nữa có hoàng hôn để cho mọi người cùng được ngắm hoàng hôn Hà Nội một lần. Thực sự là hoàng hôn vào mùa rất là đẹp luôn. Tiện thì anh mua cái xe này 2 năm rồi nhỉ? Cũng gọi là gần 2 năm. Thế thì cái thời điểm mà anh mua xe thì anh mua bao tiền? Thì đợt đấy anh mua ấy, tại anh mua bản này là bản thuê pin, đến bây giờ anh vẫn thuê pin nha. Thì anh mua là hết đâu đó là khoảng tầm 247 triệu, 247 triệu. Đúng triệu rồi. Thuê pin. Đúng rồi, bản thuê pin. Sạc thì anh được miễn phí đến 2029 cơ. Ui, 2029 luôn á. Đại loại là 2027 theo chính sách nó sẽ được miễn phí đến 10 lần sạc đến năm 2029. Thì trong một tháng thì mình sẽ được 10 lần sạc. Trong một kiểu tháng đấy. mình sẽ được 10 lần sạc. Đúng rồi. Nếu mà mình sạc quá 10 lần thì mình sẽ trả tiền. Quá 10 lần thì mình sẽ trả tiền. Nhưng mà thực sự thì nếu tính theo giá điện ấy thì đâu đó anh nhớ không nhầm thì là một lần sạc đầy sạc đầy pin con chiếc xe V3 này thì đi được khoảng tầm 210 km. 210 km thì đâu đó thì anh nhớ nó chỉ mất khoảng tầm có 60.000 tiền xăng thôi. 60.000 tiền xăng. Thì thậm chí là thật sự là anh thấy nó còn rẻ hơn cả mình đi xe máy ấy. Thì ra là rẻ như thế. Thế cái điểm mà anh thích nhất trên chiếc xe của anh là gì anh? Điểm mà anh thích nhất à? Vâng. Anh thích nhất ở trên chiếc xe này đó là nó gọn. Nó gọn này, nó nhỏ. Đấy cũng là điểm em rất là thích nhất. Đi phố sướng lắm. Nói chung mình cảm giác là chiếc xe này sinh ra để mình có thể luồn lách ở trong đô thị này. Cảm giác nó là xe điện rồi. Mình cũng nhắc lại nó là xe điện. Nó là xe điện nên là cái việc tăng tốc, cái đặc trưng của xe điện ấy, tăng tốc nó rất là nhanh. Và như thế khi mà mình có thể là mình vượt xe nó rất là an toàn ấy. Anh dùng từ nó là an toàn. Tại vì mà vượt mà xe hơi yếu một chút thì đôi khi mình đi nó hơi nguy hiểm. Và thậm chí anh cũng có đi cao tốc rồi đúng không? Thì Đúng anh rồi. cảm nhận chiếc xe này đi trên cao tốc như thế nào ạ? Anh cảm nhận là thì anh thấy đó là xe VF3 này nó sẽ hoạt động ổn định ở giải tốc độ đâu đó khoảng tầm 70. 70 đúng không? 70 là xuống là nó sẽ ổn định nhất. Thì nó sẽ đáp ứng gần như là đến 90% cái nhu cầu bình thường hàng ngày của anh đi lại thôi. Trong phố thì mình cũng đâu có đi được quá nhanh đâu. Nhất là đường phố Hà Nội nữa. Ngay kia thôi là sẽ là cái còn giấy gió rồi thì em nghĩ là mình sẽ tìm một chỗ đậu xe nào đấy. Ok, để anh sẽ ở đây nhá. Anh biết một chỗ đậu xe ở đấy nhá. Rồi, đi theo anh. Đây anh ơi, đến rồi. Để xe đằng kia và đi bộ lại đây thì anh có thể nhìn thấy cái ngôi nhà này. Nhìn rất là cổ đúng không? Nhìn bên ngoài này. Những cái tấm này em không biết gọi là gì nhưng mà nhà khá là cổ, gỗ này em nghĩ là cũng gỗ xịn. Và anh có thể nhìn thấy ở đằng này này. Có gì đấy không? Cái này em cũng mới biết ở trên mạng thôi chứ thực ra anh cũng không biết nhiều á. Thì đây là có ghi ở đây là bán giấy gió rồi. Thế đây là một loại giấy gió. Đấy, anh cũng đã được trải nghiệm cách làm cái loại giấy gió này ở Cao Bằng và ở Sapa rồi. Thì em cũng đã lên 2 cái video ở trên đấy rồi. Anh nhớ xem nhá. Thế đây là giấy gió. Giấy gió này thì để mình làm một số loại như mình vẽ tranh này. Hay là ở trên kia, trên người đồng bào thiểu số của mình ấy thì người ta sản xuất ra để có thể là làm kiểu cúng ma chay các loại giấy ở trong đấy ấy. Thì có rất là nhiều màu, mình vào trong mình xem nhá. Nhà này hơn 130 tuổi rồi thì phải, gỗ rất là xịn. Ở đây cũng có mấy cái tấm này. Cổ là cửa từ lâu, từ xa xưa rồi á. Nếu em không nhầm thì ở bên này sẽ là tranh đồng hồ. Anh biết về tranh đồng hồ đúng không? Quá là nổi tiếng rồi. Theo em được biết là tranh đồng hồ sẽ làm từ giấy gió và người ta quét thêm một cái lớp kiểu sò điệp ở lên bên trên ấy. Thì người ta sẽ gọi đấy là giấy điệp, là cái loại giấy được sản xuất riêng ra để làm tranh đồng hồ. Đấy, có những cái bức hình khá là nổi tiếng từ xưa. Kiểu hồi đấy học mỹ thuật ấy, chắc anh cũng được học đúng không? Đây là cửa hàng duy nhất ở trên phố bán loại giấy này mọi người ạ. Cho nên là khi mọi người đến đây thì mọi người có thể ghé số 42 Hàng Cân để có thể là mua giấy gió, mua những cái loại đồ lưu niệm như thế này về. Rất là xinh luôn. Đây, đấy lợn rồi này. Ui, một đàn lợn của anh. Ok, đây, rất là xinh, em sẽ mua tặng anh cái này nhá. Một tấm như thế này sẽ có giá là 80.000 mọi người nha. Ở đây mình đồng giá hết đúng không ạ? Vâng, con lấy một cái này ạ. Ở trong này còn có cả đồ gốm nữa. Rất là đẹp ấy, hoa văn này thấy kiểu xưa, từ thời xưa ấy. Đẹp phết, cũng có thể về làm đồ lưu niệm. Cái này cũng giống như một cái thư viện ấy nhỉ? Hay anh có cái cảm giác là cứ như là vào trong một cái bảo tàng vậy. Trưng bày kiểu từ nhà đến nội thất hay là gỗ đến tranh. Em thấy nhà trong này của cô
thì có kiểu nhìn kiến trúc cũng xưa xưa ấy. Cái Anh có thích mấy con này không? 12 con giáp sao nhỉ? 12 con giáp. Đây là con của Mây này, nhìn rất là sợ. Mây cũng sợ luôn. Rắn độc. Ui, kinh lắm. Ok, bên này có những cái đồ khác nữa. Thì nói chung đây là một cái địa điểm rất là hay. Có thể đến đây và khám phá cái văn hóa cổ truyền Việt Nam mình và mua những cái món quà này về để tặng người thân. Đây, còn Mây sẽ mua cái này để tặng anh Minh và vợ anh Minh. Đây thì lúc nãy Mây vừa nhìn sang bên này thì thấy có một cái mảnh như thế này treo lên thì mình sẽ trưng bày được luôn, chứ cái tấm lúc nãy mọi người thì hơi khó để trưng bày để treo lên tường, thì Mây quyết định là sẽ tặng anh Minh cái này thay vì cái tấm lúc nãy. Thì cái này mình có thể treo luôn và cái này sẽ có giá gấp đôi là 160.000 đồng. Còn cái lúc nãy sẽ có giá là 80.000 mọi người nha. Rất là đáng yêu, rất là đẹp, có hai loại mảnh ấy. Ở đây là đây. Đây trong có màu xanh, màu tím. Và ở đây còn có cả màu xanh da trời. Có nhiều màu phết. Qua đây cho mọi người xem này. Nói chung là có rất là nhiều màu, nhưng mà chỉ có cái này là có đàn lợn thôi. Đây, tặng anh Minh cái này. Ok, còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục lên xe và đi chơi nha. Ok, chúng ta sẽ cùng nhau đi tiếp thôi. Ui, vào xe mát thực sự anh ạ. Bên ngoài thì nóng. Vì anh đã tắt máy đâu. Anh có ở được cái chiếc xe này nó anh có chế độ cắm trại. Đúng, thì đúng, xe của VinFast, xe điện sẽ có chế độ cắm trại. thì cứ mở cắm trại cái để điều hòa thôi. Mình cũng vừa mới chỉ có đi mua giấy thôi mà. Em siêu thích cái chế độ này ấy. Lúc nào mà trời nóng quá không bước lên xe nó rất là mát luôn, mà nó có tốn pin không anh nhỉ? Anh thấy thì nó không tốn lắm đâu. Kiểu mình để cũng chỉ tụt 15-20 phút gì đấy, tụt cứ 1-2% gì ấy mà, nhưng mà không đáng kể. Ok. Đợt rồi em đi bên Lào bằng VF7 ấy, thì cũng có cái chế độ này, thì lên xe nó cũng rất là tuyệt vời. Đi ăn trưa chẳng hạn thì ra xe là mát rồi. Đúng rồi, thường thì anh đi ăn trưa, ví dụ mình dừng lại mình ăn phở, ăn cơm, ngồi khoảng tầm 15-20 phút thì anh chả tắt máy luôn, cứ đi vào thôi. Thì trời nắng nóng này thì mình chỉ việc lên xe là xe vẫn đang mát mà. Đấy. Thôi bây giờ anh nghĩ là sẽ đi ra Hồ Tây đi. Ở cái mạn Yên Hoa Yên Phụ ấy thì cái góc này ngắm hoàng hôn rất là đẹp. Thì anh cho em ra để anh nhá. Ok, được rồi. Em đi điểm tiếp theo nhá. Gọi di chuyển thôi. Mà em cũng hơi thắc mắc một chút xíu là khi anh mua xe này ấy, thì anh thấy là những cái gì mà anh cần, những cái trang bị ấy rất là cần thiết cho chiếc VF3 khi mà người mua mới mua, đó là những cái trang bị gì anh? Việc đấy gần như là những gì mà anh trang bị trên đây rồi. Thì nó thuận lợi cho việc anh sử dụng thôi. Những cái gì mình thấy mình trong quá trình mình thấy thiếu thì mình sử dụng. Ví dụ như là cam hành trình này, anh có lắp trước sau. Chắc chắn là phải có. Rồi dán phim cách nhiệt. Trong đây thì như em thấy anh có lên một cái màn hình. Anh có lắp thêm một cái màn hình. Màn hình này thì chi phí khá là rẻ, mình có thể tự lắp được luôn đó. Cái chiếc này anh đặt trên sàn thương mại điện tử thì nó có 600.000 thôi à. 600.000 thôi. Thì nó sẽ dùng để, tại vì hồi mà anh mua thì tất cả các chiếc xe VF3 đều không có Apple CarPlay, nên là chiếc màn hình nhỏ mà anh để ở phía trước này đây nó là màn hình để kết nối Apple CarPlay. Nhưng mà anh thấy nó rất tiện, đó là anh đỡ phải nhìn sang bên tay màn hình chính này. Và lúc nào anh cũng sẽ tập trung ở phía trước này để anh có thể vừa nhìn được bản đồ, vừa xem được đường đi mà vẫn không bị sao nhãng lái xe. Đây là những cái cần thiết là có camera hành trình này, có phim cách nhiệt này, có màn hình phía sau vô lăng này. Đúng. Còn đây em còn thấy anh còn độ cái bệ tì tay rồi lại thêm sạc không dây nữa. Đấy mọi người, sau những chia sẻ của một người đã lấy VinFast VF3 trong vòng liên tục 2 năm vừa rồi, thì mọi người có thể có thêm quan điểm của mình để có thể quyết định là chọn VinFast VF3 hay không. Nếu mà ai đã từng đi VF3 hoặc là đang sở hữu VF3 có thêm chia sẻ gì thì mọi người có thể để ngay phía dưới comment để tất cả những người xem của chúng ta được biết mọi người nha.